Tôi là thật, tôi là người trong nhà. Nếu không tin, hãy báo cảnh sát. Đó không phải lời thoại trong phim, mà là tiếng gào giữa đời thực của anh họ Vu Mông Lung, người bị nghi ngờ giả mạo chính huyết thống của mình. Khoảnh khắc ấy, dư luận như rơi vào trận chiến thật giả lẫn lộn. Ai mới là tiếng nói thật sự của gia đình? Và tại sao một người thân phải tự chứng minh mình, trong khi studio lại nghiễm nhiên trở thành đại diện cho sự thật? Thú thật, tôi từng định khép lại chuỗi video về cái chết đầy nghi vấn của Vu Mông Lung, nhất là sau khi studio công bố tâm thư nhân danh mẹ anh. Khi đó, tôi nghĩ mình nên dừng lại để tôn trọng ý kiến của gia đình. Nhưng rồi, những nguồn tin dồn dập, mâu thuẫn và đầy áp lực tiếp tục xuất hiện. Chính điều đó khiến tôi hiểu mình không thể dừng ở đây. Chỉ khi đi xa hơn, khán giả mới nhìn thấy câu chuyện này từ nhiều góc độ và chiều sâu khác nhau. Và càng đào sâu, câu hỏi càng ám ảnh, điều gì đang bị che giấu? Một người thân ruột thịt phải đấu tranh để chứng minh danh phận. Một studio giữ im lặng nhưng lại kiểm soát toàn bộ phát ngôn liên quan. Trong khi đó, những lời đồn thổi về thuốc an thần, về vết thương bất thường, về những vị khách chưa từng được công khai. Tất cả sâu chuỗi lại thành bức tranh đầy khoảng tối. Xin lưu ý, toàn bộ tình tiết trong video sắp nêu ra chưa được kiểm chứng bởi cơ quan có thẩm quyền. Đây chỉ là góc nhìn đa chiều để khán giả hiểu thêm về cái chết đầy nghi vấn của Vu Mông Lung. Ngày 11 tháng 9, Vu Mông Lung qua đời sau cú ngã từ tầng cao. Cảnh sát nói không có dấu hiệu hình sự, nhưng nỗi nghi ngờ trong lòng khán giả thì không bao giờ khép lại. Bởi chỉ ít ngày sau, những tiếng nói từ chính gia đình anh đã xuất hiện, phủ nhận cách mà sự thật đang được kể lại. Trong video trước, chúng ta đã cùng đọc bức thư dài mà anh họ của Vu Mông Lung đăng ngày 15 tháng 9. Một bức thư đã nhanh chóng bị xóa khỏi Weibo. Trong thư, anh kể về hành trình của gia đình, từ lúc nhận tin dữ, những dấu hiệu bất thường, những thông báo chậm trễ và cả sự che giấu mà họ phải đối diện. Từng dòng chữ trong bức thư như tiếng gào của một người thân bị bỏ rơi bên lề sự thật. Và rồi, đến tối ngày 16 tháng 9, studio của Vu Mông Lung bất ngờ đăng một tâm thư dưới danh nghĩa mẹ anh. Tâm thư nói rằng con trai mình chỉ vì say rượu mà ngã và kêu gọi công chúng dừng lại, đừng suy đoán thêm. Lời tuyên bố ấy như muốn đóng lại toàn bộ cuộc tranh cãi. Nhưng ngay sau đó, một tiếng nói khác vang lên. Chỉ đúng 1 giờ sau, lúc 22 giờ 32 phút, anh họ Vu Mông Lung đăng lên Weibo với dòng chữ ngắn đanh thép: không thể chấp nhận được. Câu nói ấy lập tức làm dậy sóng, và chính trong khoảnh khắc ấy, dư luận bắt đầu chia làm hai phe. Một bên chọn tin vào thông báo từ studio, bởi đó là kênh chính thức. Một bên nhìn vào tiếng nói nghẹn ngào của gia đình, tin rằng chỉ có người thân mới dám thốt ra câu phản kháng mạnh mẽ như vậy. Nhưng rồi, một nghi vấn khác xuất hiện, liệu tài khoản này có phải là giả mạo? Liệu đây có phải là một kẻ lợi dụng cái chết của Vu Mông Lung để thu hút sự chú ý? Câu hỏi ấy tràn ngập dưới phần bình luận, biến một tiếng kêu đau thương thành một cuộc đối chất đầy áp lực. Trước tất cả, anh họ không chọn im lặng. Anh trả lời thẳng: nếu ai bảo tôi giả mạo, hãy báo cảnh sát. Đây không còn là một câu nói bộc phát, mà là một cam kết pháp lý. Anh khẳng định mình là người thật, quan hệ huyết thống thật. Và nếu vẫn có ai nghi ngờ, anh sẵn sàng đối diện trước cơ quan chức năng. Điều này tạo ra một nghịch lý. Tại sao một người thân trong gia đình phải liên tục chứng minh mình không giả mạo, trong khi studio lại nghiễm nhiên đại diện cho sự thật chính thức? Và nếu studio có thể nhân danh mẹ để đưa ra tâm thư, thì tại sao tiếng nói của người anh họ, người trong máu mủ ruột thịt, lại bị xem là kẻ mạo danh? Dưới phần bình luận, một netizen hỏi thẳng: rốt cuộc gia đình có chấp nhận kết quả điều tra hay tiếp tục kháng cáo? Nếu gia đình đã đồng ý khép lại, thì netizen nói thêm cũng chẳng ích gì. Ngay lập tức, anh họ đáp lại: gia đình không phải chỉ có một người. Một câu trả lời ngắn nhưng tiết lộ nhiều điều. Trong chính gia đình Vu Mông Lung, không phải ai cũng có cùng một quan điểm. Và anh họ, bằng lời nói của mình, cho thấy lập trường khác biệt với tuyên bố của studio. Sau đó, khi có người khác khuyên anh đừng để ý tới những lời công kích,
anh chỉ trả lời, đừng bận tâm mấy người này. Từ câu trả lời, gia đình không phải chỉ có một người, có thể thấy rằng tuyên bố của studio chỉ phản ánh quan điểm của một phần gia đình, chứ không phải tất cả. Vẫn còn những tiếng nói khác trong nhà, không đồng thuận, và họ chọn cách công khai bày tỏ sự phản đối. Chính sự khác biệt nội bộ này làm công chúng bối rối. Đâu mới thực sự là tiếng nói chung của gia đình Vu Mông Lung? Khi được hỏi về phản ứng của gia đình trước thông báo từ phòng làm việc, anh họ Vu Mông Lung đã trả lời thẳng thắn. Phòng làm việc không hề liên lạc với gia đình bên nội của Lung Lung, cả trước lẫn sau khi thông báo được đưa ra. Mẹ của Lung Lung cũng không cung cấp cho chúng tôi bất kỳ thông tin nào liên quan đến thông báo này. Ngay sau đó, một số cư dân mạng phân tích thêm về mối quan hệ gia đình của Vu Mông Lung. Cha ruột anh mất từ khi anh còn nhỏ. Người được gọi là anh họ này là con trai của chị gái cha ruột Mông Lung. Tuy nhiên, mẹ Vu Mông Lung mới là thân nhân trực hệ duy nhất, người có quyền đưa ra quyết định cuối cùng. Khi một cư dân mạng nghi ngờ và yêu cầu anh họ chứng minh thân phận bằng ảnh chụp chung, anh trả lời: tôi đã từng đăng rồi, không muốn phải chứng minh mãi. Tôi từng bị fan lớn nghi ngờ, đã đối chất, nhưng cuối cùng họ lại xóa bài. Có người chất vấn, nếu thật sự là người nhà, tại sao chỉ có mình anh lên tiếng? Anh họ đáp, không phải chỉ có một mình tôi, còn có 2 người con trai của anh trai mẹ Lung Lung đi cùng. Lời khẳng định này cho thấy anh không hề đơn độc. Khi lo tang sự, anh có thêm người thân bên cạnh, sẵn sàng làm chứng rằng anh thực sự là người trong nhà. Bài đăng của anh họ vẫn lan truyền mạnh mẽ, đạt hàng chục nghìn lượt thích và bình luận. Có người nhắc nhở, anh phải cẩn thận, có người muốn bịt miệng anh. Có người khác động viên, chúng tôi tin anh, xin đừng bỏ cuộc. Nhưng cũng có không ít những lời công kích, cố gắng phủ nhận anh. Và chính điều đó, thay vì làm anh im lặng, lại khiến tiếng nói của anh thêm phần quyết liệt. Nếu nhìn lại toàn bộ dòng thời gian, chúng ta thấy một chuỗi nghịch lý. Ngày 11 tháng 9, Vu Mông Lung qua đời. Ngày 15 tháng 9, anh họ đăng bức thư dài vạch ra nghi vấn, nhưng thư bị xóa. Ngày 16 tháng 9, lúc 21 giờ 31 phút, studio công bố tâm thư của mẹ, nói rằng đây chỉ là một tai nạn do rượu. Ngày 16 tháng 9, lúc 22 giờ 32 phút, anh họ phản đối, viết không thể chấp nhận được và thề rằng nếu có ai nghi ngờ anh, cứ báo cảnh sát. Một chuỗi sự kiện dồn dập, trong đó 2 tiếng nói đối nghịch liên tục va vào nhau. Studio với sự chính thống và người thân với sự thật cá nhân. Chính trong khoảng trống ấy, công chúng phải tự lựa chọn đâu mới là sự thật. Câu chuyện của Vu Mông Lung, vì thế, không chỉ là bi kịch của một nghệ sĩ. Nó còn là tấm gương phản chiếu, cách thông tin bị kiểm soát, cách tiếng nói của người trong cuộc bị nghi ngờ, thậm chí bị gạt bỏ. Và trong bi kịch ấy, điều còn vang vọng lại chính là lời thề của anh họ. Tôi là thật, tôi là người trong nhà. Nếu không tin, hãy báo cảnh sát. Trên Weibo của anh họ Vu Mông Lung, không ít cư dân mạng bày tỏ sự tin tưởng và đứng về phía anh họ. Một người viết, có quá nhiều nghi vấn và studio đã xử lý quá vội vàng. May mắn là fan không chấp nhận, nếu không thì mọi chuyện đã chìm xuồng từ lâu. Người này còn nhắc lại, ban đầu có một đại fan rất nhiệt tình, chính cô ấy đã đứng ra phản bác những tin đồn xoay quanh cái chết đầy nghi vấn của Vu Mông Lung. Nhờ vậy, một số fan vốn từng tin theo tin đồn cũng dần dừng lại, trong đó có cả tôi. Thế nhưng sau này, chính cô ấy thừa nhận rằng mọi hành động phản bác và vạch trần của mình đều chịu sự sắp đặt từ phía studio. Khi mất liên lạc với họ, cô mới nhận ra bản thân cũng chỉ là người bị lợi dụng. Trong phần bình luận, có người viết, trong khi cộng đồng mạng tranh cãi kịch liệt tìm công lý cho Vu Mông Lung, thì một số ít fan lại mù quáng phủ nhận mọi nghi vấn về cái chết của anh. Họ cho rằng tất cả phân tích của cư dân mạng đều sai lệch. Thái độ cực đoan ấy khiến nhiều người nhận ra, hóa ra Mông Lung đã đặt niềm tin sai người. Nhiều bình luận cho rằng mẹ anh ấy có lẽ đã già yếu và bất lực trong nhiều việc. Họ đồng cảm nếu bà có quyết định khép lại vụ án. Họ tình nguyện bảo vệ bà và sự tôn nghiêm cho Mông Lung. Tuy nhiên họ chỉ muốn có chứng cớ để tin rằng đó thực sự là tâm thư của mẹ Vu Mông Lung, chứ không phải do bên thứ ba áp đặt. Giữa những tranh cãi thật giả lẫn lộn, có một sự thật không ai phủ nhận. Cái chết của Vu Mông Lung không chỉ cướp đi sinh mạng một diễn viên mà còn để lại khoảng trống niềm tin trong lòng công chúng. Ai mới có quyền lên tiếng cho người đã mất?
ai được phép giữ độc quyền về sự thật. Đó là lý do tôi vẫn tiếp tục chuỗi công lý cho Vu Mông Lung. Không phải để giật gân, cũng không phải để thỏa mãn trí tò mò, mà là để đặt lại một câu hỏi tưởng chừng hiển nhiên. Trong thế giới đầy tiếng ồn, liệu chúng ta còn nhận ra đâu là tiếng nói thật sự và đâu chỉ là lớp màn che mờ sự thật? Sơ di công lý cho Vu Mông Lung sẽ trở lại ở video kế tiếp. Tâm thư thật sự của mẹ Vu Mông Lung đang ở đâu và nó viết gì? Sự thật phía sau tin đồn về chiếc USB mang sứ mệnh nguy hiểm ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi trong các cập nhật sau trên kênh.